Lucky, Lucky, sáng nha. Lucky, sáng đi. Sữa bên này nha. Ăn giỏi mà nhá. Từ từ thôi nha. Căn nhà này cũng xuống cấp quá rồi. Sắp tới là mùa đông rồi. Mình phải cải tạo lại. Lucky ăn no rồi hả? Ừ? No chưa? Ăn nha. Nào, ăn xong rồi đi chơi đi. Đi chơi đi. Đi. Có lẽ mình sẽ phải bắt tay vào cải tạo lại ngôi nhà. Gỗ này chất lượng vẫn còn khá là tốt, nhưng mà theo thời gian thì chắc chắn sẽ bị mối mọt. Có lẽ mình cần tìm một loại vật liệu để xây nhà lâu bền hơn. Đi thằng Lucky ơi. Lucky ngoan ở đấy nhá. Để anh làm nhá.
Rồi, nó đi xuống này. Đi xuống này. Tránh ạ. Lucky ở đấy nhá. Đi làm gì đây? Nào. Nào, lên nào nó đi. Nào. Xuống nào. Mệt à? Chạy nhảy nhiều quá mệt à? Em lấy sữa cho uống nha. Rồi, lại muốn chơi à? Đi chơi tiếp nha. Tí anh nghỉ xong anh lấy sữa cho nha. Đi. Đi. Đi thôi. Cái ao này đã bỏ hoang lâu lắm rồi. Mình sẽ tháo cạn nước, chuẩn bị thả lưới cá mới.
Lucky, để tao vào đấy nhá. Nào Lucky, về thôi, chờ nước cạn đó. Mình về đã nhá Lucky, để nước cạn mới bắt được cá nha.
Con này còn nhỏ rất thật. Đi nha. Lucky, về thôi. Nó kia, tắm đi. Tắm nhá, xong chị anh nướng cá cho ăn nhá. Nha, nha nha. Đi. Lucky. Để chân ra thôi nha. Lucky. Lucky. Rồi, mình cầm thế này nhá. Đây này. Ui. Đấy nhá. Đi.
Lucky. Lucky. Đây anh cho bánh này. Lucky. Lucky. Đây. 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 Đây đây đây. Đây đây. Rồi. Chín rồi Lucky ạ. Thơm lắm Lucky ạ. Đây cho mẹ ăn nhá. Thôi, đợi anh nhá, đợi anh nhá. Để anh lấy cho. Nào, từ từ. Từ từ. Nóng đấy. Nào, Lucky. Đấy, anh lấy cho. Lucky đợi anh nha. Nóng, còn nóng lắm. Nào, Lucky, ra đây. Nè. Lucky, Lucky. Đây. Đây, Lucky, ăn đi. Lucky ăn từ từ rồi. Ngon nha Lucky nha.